Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 31 tháng 5 sẽ gồm những tin tức nổi bật sau đây. Dưới tối hậu thư của ông Biden, tình báo Mỹ đang nỗ lực gấp đôi để lật lại nguồn gốc virus corona, xem liệu có liên quan đến Viện Virus học Vũ Hán Trung Quốc hay không. Ngay lập tức, cựu Ngoại trưởng Mỹ tuyên bố chắc chắn Viện Virus Vũ Hán có liên quan đến quân đội Trung Quốc và đang làm những chương trình quân sự mờ ám. Trong lúc đó, các chính trị gia cấp cao quốc tế đã lên tiếng cảnh báo về thập kỷ thảm khốc nếu Mỹ-Trung kiên quyết giao tranh. Ở một diễn biến khác, Philippines tiếp tục đề công hàm phản đối Trung Quốc giăng hàng tàu cá ở Biển Đông. Diễu võ dương oai không nhân nhượng, nhưng quân đội Trung Quốc lại đang đối mặt với thách thức thiếu thốn binh lực trong tương lai. Thông tin đáng chú ý khác, máy bay không người lái tự ý săn mục tiêu ở Libya dù không ai ra lệnh. Liên quân Ả Rập phá hủy máy bay không người lái đầy chất nổ của Houthi. Mỹ tiếp tục đưa các quan chức chính quyền Belarus vào danh sách đen. Một phi công thiệt mạng khi máy bay va chạm trong cuộc diễu hành quân sự ở Libya. Bùng phát Covid-19 ở Myanmar khiến hệ thống y tế tan vỡ sau cuộc đảo chính. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 31 tháng 5 phát trên kênh FBNC ngay sau đây. Trong ồn ào về nguồn gốc coronavirus có liên quan đến Viện Virus học Vũ Hán WIV vừa được khơi lại, cựu Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo dưới thời chính quyền Tổng thống Trump cuối tuần qua đã tuyên bố rất quyết liệt trên Fox News rằng Viện Virus học Vũ Hán ở Trung Quốc có liên quan đến một chương trình quân sự bí mật. Điều tôi có thể nói chắc chắn là chúng tôi biết rằng họ đã tham gia vào các nỗ lực kết nối với quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc bên trong phòng thí nghiệm đó. Vì vậy, hoạt động quân sự được thực hiện song song với những gì họ đã từng tuyên bố chỉ là nghiên cứu dân sự. Họ từ chối nói cho chúng tôi biết đó là gì, họ từ chối mô tả bản chất của hoạt động đó và cũng không cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiếp cận khi các chuyên gia WHO tìm cách đến đó. Chưa dừng lại ở đó, hôm thứ Bảy 29 tháng 5, tờ Mail Online của Anh đã báo cáo chi tiết về một bài báo khoa học mới. Trong đó, các tác giả lập luận chứng minh rằng chủng virus corona có dấu hiệu rõ ràng của hành vi thao túng di truyền, nghĩa là đã có những nỗ lực thiết kế lại virus để làm cho nó giống như một bệnh lây nhiễm đột biến xảy ra tự nhiên. Tuần này, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ra lệnh cho cộng đồng tình báo tăng gấp đôi nỗ lực vào một cuộc điều tra lại giả thuyết virus đã thoát khỏi viện nghiên cứu, thay vì giả thuyết được chấp nhận rộng rãi từ trước đến nay rằng nó có nguồn gốc từ các món ăn động vật hoang dã như dơi và tê tê ở các chợ ở Vũ Hán. Trước các cuộc mở rộng điều tra lại về nguồn gốc virus, cựu Tổng thống Trump cũng đã lên tiếng khẳng định ông đã đúng khi thường xuyên đổ lỗi cho Trung Quốc về đại dịch coronavirus và đã gọi loại virus này bằng cái tên virus Trung Quốc từ rất sớm. Sau khi kế thừa những di sản ngoại giao cứng rắn với Trung Quốc mà chính quyền cựu Tổng thống Trump đã để lại, mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc ngày càng có những bước tiến căng thẳng nghiêm trọng hơn nữa dưới nhiệm kỳ của chính quyền Tổng thống Biden. Điển hình như việc áp đặt mức thuế cao đối với hầu hết hàng hóa Trung Quốc và biện pháp ngăn chặn công nghệ của Bắc Kinh vẫn được áp dụng. Chính quyền mới của Mỹ cũng đã tiến xa hơn trong việc xây dựng một liên minh quốc tế để đối đầu với Trung Quốc. Trước tình hình này, các nhà quan sát quốc tế đã bắt đầu dấy lên những nỗi lo. Theo South China Morning Post, các cảnh báo đã được đưa ra tại Diễn đàn Tài chính Quốc tế ở Bắc Kinh vào cuối tuần qua và phản ánh mối quan ngại sâu sắc về sự chia rẽ ngày càng tăng giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ về hàng loạt vấn đề, từ nguồn gốc của coronavirus, việc áp đặt luật an ninh quốc gia ở Hồng Kông, cho đến các cáo buộc Trung Quốc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương, đe dọa Đài Loan và bành trướng thế lực trên Biển Đông. Cụ thể, trong diễn đàn đã có hai cựu chính trị gia cấp cao của phương Tây lên tiếng cảnh báo Bắc Kinh và Washington về một thập kỷ nguy hiểm sắp tới cho một cuộc đối đầu toàn cầu, nếu hai nước vẫn lựa chọn những đòn ăn miếng trả miếng không khoan nhượng. Đầu tiên, cựu Bộ trưởng Ngân khố Hoa Kỳ Henry Paulson nhận định rằng những lệnh cấm cửa những sản phẩm của nhau có thể đảm bảo cho an ninh quốc gia mỗi nước. Nhưng nếu điều này đi quá xa, ông Paulson nói nó sẽ tạo ra thứ gọi là bất mãn sắc kinh tế. Theo lập luận của ông Paulson, trong bức tranh tổng thể còn có số phận của những công ty cũng như của những người lao động ở cả Mỹ và Trung Quốc. Do vậy, cựu quan chức cấp cao Hoa Kỳ đề nghị hai nước hãy cạnh tranh nhưng vẫn phải phối hợp và hợp tác vì lợi ích của mỗi nước. Trong lúc đó, cựu Thủ tướng Úc Kevin Rudd cho biết các dấu hiệu đang chỉ ra một thập kỷ nguy hiểm cho toàn cầu ở phía trước. Ông Rudd nói rằng Trung Quốc và Mỹ cần đặt ra các quy tắc cơ bản để quản lý cạnh tranh chiến lược, cũng như một số giới hạn đối với các chính sách, động thái an ninh của hai nước và các đồng minh xung quanh. Nếu không, cái giá phải trả là rất thảm khốc. Tình hình hiện tại, Mỹ-Trung đang có một cuộc đối thoại lần đầu tiên giữa hai quan chức thương mại hàng đầu của hai nước là Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc và đại diện thương mại Hoa Kỳ Catherine Tai kể từ khi Tổng thống Biden nhậm chức.
Chính quyền Tổng thống Biden đang đánh giá lại toàn diện chính sách thương mại Mỹ-Trung trong bối cảnh thỏa thuận thương mại song phương giai đoạn 1 sắp hết hiệu lực vào cuối năm 2021. Trong lúc đó, tờ Taiwan News đã dẫn lời một học giả quân sự Đài Loan tên Chang Jung-min vừa ra lời cảnh báo một mối lo khác rằng nếu Trung Quốc xây dựng lại đường băng thời Thế chiến thứ hai ở Kiribati, một đồng minh ngoại giao cũ của Đài Loan, nó có thể trở thành căn cứ chiến lược cho máy bay Trung Quốc do thám hạm đội Thái Bình Dương của Hoa Kỳ một cách dễ dàng. Trong báo cáo 2 tuần của Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh INDSR của Đài Loan, học giả Chang nói rằng một thành viên của đảng đối lập Kiribati gần đây đã tiết lộ kế hoạch của Bắc Kinh đang triển khai nhằm cải tạo một đường băng và cây cầu bị bỏ hoang trên đảo Canton. Được biết, đây là đường băng dài gần 2.000 mét, được Mỹ xây dựng trong Thế chiến thứ hai. Đây là lần thứ hai Trung Quốc tìm cách thiết lập một trung tâm hàng không lớn ở Thái Bình Dương. Theo phân tích của học giả Chang, vì Kiribati chỉ cách Hawaii của Mỹ khoảng 4 giờ bay, nên nó có thể trở thành địa điểm tốt nhất để máy bay Trung Quốc do thám hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ. Nếu căng thẳng ở chuỗi đảo thứ nhất gia tăng đáng kể, sân bay ở Kiribati sẽ đóng vai trò là vị trí đắc địa, mà từ đó máy bay quân sự Trung Quốc có thể cất cánh và giám sát hoạt động của hạm đội Thái Bình Dương Mỹ. Tuy nhiên, rõ ràng là Trung Quốc không thể ngang nhiên cử các máy bay quân sự đang được triển khai ở Kiribati đi do thám, vì nó có thể dẫn đến sự phản đối của địa phương và Mỹ. Điều này có nghĩa Bắc Kinh có khả năng dùng máy bay không người lái đến quốc đảo Thái Bình Dương để thực hiện các nhiệm vụ do thám. Học giả Chang lưu ý thêm, do phạm vi hạn chế của các phương tiện bay không người lái, nên không thể thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ như vậy. Do đó, Trung Quốc có thể chọn sử dụng thiết bị không người lái dưới nước để giám sát hàng hải. Theo Taiwan News, Kiribati thiết lập quan hệ ngoại giao với Đài Loan vào năm 2003, nhưng sau đó chuyển công nhận từ Đài Bắc sang Bắc Kinh vào tháng 9 năm 2019. Nếu nói các nước nên lắng dịu các hành động vì hòa bình chung thì cũng sẽ thật khó trước một quốc gia ngang nhiên phô trương thế lực như Trung Quốc. Cuối tuần qua, Bộ Ngoại giao Philippines đã phải tiếp tục ra công hàm ngoại giao phản đối Trung Quốc triển khai tàu ở Biển Đông và yêu cầu nước này rút đội tàu ra khỏi khu vực. Trong công hàm nêu rõ hành vi Trung Quốc không ngừng kéo dài sự hiện diện và các hoạt động bất hợp pháp của các tàu mà Trung Quốc cho là tàu cá ở vùng lân cận quần đảo Thị Tứ, hay còn gọi là Bắc Asa theo cách gọi của Manila. Thực thể thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam hiện bị Philippines chiếm đóng trái phép. Phía Philippines cũng thề sẽ kiên quyết bảo vệ các khu vực mà mình tuyên bố chủ quyền đến cùng. Quyền Thứ trưởng Ngoại giao Philippines Elizabeth Buensuseco cho rằng sự hiện diện tràn ngập của lực lượng dân quân biển Trung Quốc trên Biển Đông, trong đó có vùng biển của Philippines, không chỉ xâm phạm quyền chủ quyền và quyền tài phán của Philippines, mà còn đe dọa an ninh và ổn định trong khu vực. Kể từ tháng 3 năm 2021, Philippines đã nhiều lần phản đối Trung Quốc về đội tàu ở Biển Đông. Có thời điểm Philippines đã gửi phản đối hàng ngày trước sự hiện diện kéo dài của hàng trăm tàu Trung Quốc ở đá Ba Đầu, thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam, nơi Philippines cũng tuyên bố chủ quyền. Đồng thời, nước này cũng đã tăng gấp 8 lần các hoạt động tuần tra trên Biển Đông. Mặc dù diễu võ dương oai trên trường quốc tế, nhưng Trung Quốc lại đang đối mặt với một nỗi lo khá nghiêm trọng trong nội bộ nước mình. Điều đáng lưu ý, nỗi lo này cũng chính là hệ lụy từ sự lựa chọn của chính Trung Quốc. Theo tờ South China Morning Post, quân đội Trung Quốc đang đối mặt với thách thức thiếu nhân lực trầm trọng vì tỷ lệ sinh giảm. Được biết đến là quân đội lớn nhất thế giới, cần hàng trăm nghìn tân binh mỗi năm. Thế nhưng giờ đây, quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc đã bị ảnh hưởng bởi quy định sinh một con và tốc độ già hóa nhanh chóng. Điều tra dân số mới cho thấy tỷ lệ sinh năm 2020 là 1,3 trẻ em trên một phụ nữ, dưới mức cần thiết cho một dân số ổn định. Quyết định nới lỏng chính sách một con của Trung Quốc vào năm 2016 và cho phép người dân sinh con thứ hai đã không thể đảo ngược tỷ lệ sinh đang giảm của quốc gia này. Quân đội Trung Quốc đã phải mở rộng nguồn tuyển dụng của mình, bao gồm cả việc hạ thấp trình độ học vấn, chiều cao và thị lực, thậm chí là những học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông nhưng không đủ tiêu chuẩn vào đại học cũng được nhận. Chính từ đây lại hình thành nên một nỗi lo khác, đó là các binh sĩ Trung Quốc tương lai sẽ không đủ năng lực để vận hành các hệ thống vũ khí ngày càng tiên tiến và tinh vi. Đó là chưa kể đến việc các giảng viên quân sự ở Trung Quốc đang ngày càng nhận thấy các chế độ huấn luyện nghiêm khắc và giáo điều được áp dụng trong thế kỷ trước không còn phù hợp với những người lính trẻ cá biệt sinh ra trong thế kỷ 21. Theo lời kể, thậm chí một số còn dám chống đối và thách thức cấp trên khi họ không hài lòng. Theo cơ quan ngôn luận quân sự The POA Daily của Bắc Kinh, quân đội buộc phải điều chỉnh. Thay vì chỉ ra lệnh và la mắng, các buổi trị liệu của các chuyên gia tâm lý chuyên nghiệp đã được đưa vào kể từ năm 2011 để giảm bớt căng thẳng. Các chuyên gia quân sự cho biết tốc độ của quá trình hiện đại hóa đã đặt ra cho những vị tướng Trung Quốc một thách thức lớn về câu chuyện đào tạo thế hệ nối dõi. Liệu đây có thể là một tín hiệu tiêu cực ngáng chân Trung Quốc trong các cuộc cạnh tranh tương lai trên trường quốc tế hay không? Vẫn còn phải xem Bắc Kinh sẽ giải bài toán dân số này ra sao.
Như FBNC đã đưa trong các bản tin trước, câu chuyện thiếu binh lực trong tương lai quân sự của Trung Quốc sẽ đặt nước này vào kế hoạch chuyển sang các cỗ máy tác chiến. Đây là các cỗ máy tự vận hành theo một chương trình được cài sẵn, không cần con người điều khiển và tất nhiên không có nhân tính. Một nỗi lo được đặt ra là liệu những robot chiến đấu này nếu gặp lỗi thì chỉ hư hỏng như một thiết bị điện tử thông thường hay lại phát sinh ra những hành động nào khác mà thậm chí có thể gây nguy hại đến nhân loại. Một minh chứng điển hình vừa được tờ Fox News dẫn nguồn tin tiết lộ cho biết, có một máy bay không người lái của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã săn lùng một mục tiêu là con người ở Libya vào tháng 3 năm ngoái, dù không được ra lệnh làm như vậy. Theo báo cáo từ Hội đồng chuyên gia của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc về Libya, chiếc máy bay này đã được gọi với cái tên là kẻ hủy diệt dựa trên tình tiết tương tự của bộ phim cùng tên và đã bị loại khỏi lực lượng chiến đấu sau vụ việc. Kẻ hủy diệt gây hoang mang dư luận này được xác định là một máy bay không người lái quadcopter Kagu 2 do công ty công nghệ quân sự STM của Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất trong thời điểm xảy ra một cuộc xung đột giữa các lực lượng chính phủ Libya và phe ly khai do Khalifa Haftar, chỉ huy quân đội quốc gia Libya dẫn đầu. Kagu 2 được trang bị một bộ phận tích điện nổ và máy bay không người lái có thể hướng vào mục tiêu, sau đó phát nổ khi va chạm. Theo Jack Kallenborn, tại Hiệp hội Quốc gia nghiên cứu khủng bố và ứng phó với chủ nghĩa khủng bố ở Maryland, cho biết đây có thể là lần đầu tiên máy bay không người lái tự động tấn công con người và là hiện tượng đáng báo động. Jack Wonting, tại Viện Nghiên cứu Quốc phòng Hoàng gia Anh nói với New Scientist rằng cuộc thảo luận về các cỗ máy tự hành tiếp tục trở nên khẩn cấp và quan trọng vì công nghệ sẽ không chờ đợi chúng ta. Vào tháng 8 năm ngoái, Tổ chức Theo dõi Nhân quyền đã cảnh báo về sự cần thiết của luật pháp chống lại các robot sát thủ. Một số ý kiến khác cho rằng nên cấm hoàn toàn chúng, nhưng Mỹ và Nga lại đang chống lại quan điểm này. Dẫu tiềm tàng nhiều nguy hiểm, nhưng các máy bay chiến đấu không người lái vẫn đang là loại khí tài không thể thiếu của các lực lượng quân đội. Cuối tuần qua, truyền hình nhà nước Ả Rập Xê Út Ekbariya đưa tin, Liên quân do Ả Rập Xê Út dẫn đầu ở Yemen đã vừa phải ra đòn phá hủy một máy bay không người lái chở đầy chất nổ do lực lượng phiến quân Houthi ở Yemen phóng hướng về phía thành phố Khamis Mushat. Phát ngôn viên phiến quân Houthi Yahya Sari cho biết trong một tweet đầu ngày Chủ nhật 30 tháng 5, xác nhận rằng đã triển khai một chiến dịch nhắm vào căn cứ không quân King Khalid của Ả Rập Xê Út ở Khamis Mushat bằng máy bay không người lái chứa đầy chất nổ. Trước đó, vào thứ Bảy ngày 29 tháng 5, phiến quân Houthi đã phát hành một đoạn video cho thấy các chiến binh của Liên quân do Ả Rập Xê Út dẫn đầu đã tiến hành một cuộc tấn công vào khu vực biên giới Ả Rập Xê Út trên tiền tuyến. Nhưng phía Liên quân đã bác bỏ đoạn video này và cho đó là bịa đặt. Các cuộc không kích đã từng là nỗi ám ảnh tại dải Gaza vào những ngày giữa tháng 5 giữa quân đội Israel và phong trào Hamas. Cuối tuần qua, Bộ Ngoại giao Ai Cập thông báo Bộ trưởng Ngoại giao Ai Cập Sameh Shoukry gặp người đồng cấp Israel Gabi Ashkenazi vào Chủ nhật để tiếp tục đàm phán về xung đột ở dải Gaza. Được biết, Ai Cập đang làm việc với Hoa Kỳ và các đối tác khu vực khác để củng cố lệnh ngừng bắn mà nước này đã làm trung gian giữa Israel và các chiến binh Palestine, bắt nguồn từ mối quan hệ lâu đời giữa Ai Cập với cả hai bên. Một nguồn tin khác từ trang tin Walla của Israel tiết lộ người đứng đầu cơ quan tình báo Ai Cập Abbas Kamel có kế hoạch đến Israel và các vùng lãnh thổ của Palestine vào Chủ nhật 30 tháng 5 theo giờ địa phương để gặp Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas và các quan chức của Hamas. Các quan chức Israel và Palestine đều chưa có bình luận gì về các thông tin này. Trở lại với sự vụ máy bay dân sự bị buộc hạ cánh khẩn cấp ở Belarus. Theo Reuters, vào cuối tuần qua, chính quyền ông Biden cho biết Mỹ đang thảo luận với các đồng minh phương Tây để lập một danh sách các biện pháp trừng phạt đối với các quan chức quan trọng trong chính quyền Tổng thống Belarus Lukashenko liên quan đến việc lạm dụng nhân quyền và tham nhũng đang diễn ra, việc làm sai lệch cuộc bầu cử năm 2020 và các sự kiện của ngày 23 tháng 5. Đây là động thái tiếp nối của Mỹ nhằm phản ứng lại sự kiện ngày 23 tháng 5 khi máy bay phản lực chở khách Ryanair bay từ Hy Lạp đến Lithuania bị buộc phải hạ cánh ở Minsk. Trước đó, Nhà Trắng cũng thông báo Mỹ sẽ tái áp đặt trừng phạt với 9 công ty nhà nước Belarus, cấm người Mỹ giao dịch với các doanh nghiệp đó, bắt đầu có hiệu lực từ ngày 3 tháng 6. Ngoài ra, trong một tuyên bố hôm thứ Sáu 28 tháng 5, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết Mỹ cũng đang đình chỉ một thỏa thuận năm 2019 giữa Washington và Minsk cho phép các tàu sân bay của mỗi nước sử dụng không phận của nước kia. Bà Psaki kêu gọi Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho phép một cuộc điều tra quốc tế đáng tin cậy về sự kiện ngày 23 tháng 5 vừa qua. Theo Sputnik News dẫn nguồn tin quân sự cho biết một máy bay chiến đấu MiG-21 của không quân Libya đã bị rơi hôm thứ Bảy 29 tháng 5 theo giờ địa phương trong cuộc diễu hành quân sự ở Benghazi, thành phố đông dân thứ hai ở nước này,
khiến một phi công tên là Jamal Ibn Amr thiệt mạng. Sau đó, vụ tai nạn được xác nhận bởi phát ngôn viên của quân đội quốc gia Libya LNA. Hôm thứ Sáu 28 tháng 5, phát ngôn viên LNA Ahmed Al-Mismari nói rằng cuộc duyệt binh được lên kế hoạch tại một căn cứ quân sự ở Benin, ở Benghazi sẽ là cuộc diễu hành quân sự lớn nhất trong lịch sử của Libya. Khó thở, sốt và thiếu oxy trầm trọng. Đây là những gì mà các bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại Myanmar đang phải trải qua ở một bệnh viện gần biên giới Myanmar với Ấn Độ. Thực trạng này cũng nêu rõ mối đe dọa đối với hệ thống y tế gần như sụp đổ của đất nước kể từ cuộc đảo chính hồi tháng 2. Các dịch vụ tại các bệnh viện công đã sụp đổ sau khi nhiều bác sĩ và y tá tham gia các cuộc đình công trong phong trào bất tuân dân sự để phản đối chế độ quân sự. Thậm chí các y bác sĩ cũng trực tiếp tham gia vào các cuộc biểu tình bị đàn áp đẫm máu. Theo đại diện Myanmar tại Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Stephen Ponchos, 13 nhân viên y tế đã thiệt mạng, 179 vụ tấn công nhằm vào nhân viên y tế, cơ sở vật chất và phương tiện giao thông. Khoảng 150 nhân viên y tế đã bị bắt tại Myanmar, thêm hàng trăm bác sĩ và y tá bị truy nã vì tội kích động. Người phát ngôn của quân đội và Bộ Y tế Myanmar đều không trả lời yêu cầu bình luận. Trước đó, chính quyền quân đội đã nhiều lần thúc giục các bác sĩ trở lại làm việc. Trong tuần trước khi cuộc đảo chính xảy ra, các cuộc thử nghiệm COVID-19 trên toàn quốc đạt trung bình hơn 10.000 mẫu thử một ngày, còn số đó đã giảm xuống dưới 1.200 một ngày. Theo Reuters, Myanmar đã báo cáo hơn 3.200 trường hợp tử vong do COVID-19, trong số hơn 140.000 trường hợp nhiễm. Một năm sau khi đỉnh Everest bị đóng cửa không cho những nhà leo núi có cơ hội chinh phục vì đại dịch COVID-19 càn quét, mới đây hàng trăm người đã quay trở lại với khát khao chinh phục ngọn núi này và tuyên bố rằng họ không nản lòng bởi thông tin bùng phát coronavirus trong các trại căn cứ. Trong mùa giải thám hiểm Everest kết thúc vào tháng 5 lần này, 3 nhóm thám hiểm đã hủy chuyến leo núi khi có báo cáo về ca nhiễm. Nhưng 41 đội còn lại quyết định tiếp tục với hàng trăm nhà leo núi và hướng dẫn viên của họ, quyết tâm chinh phục đỉnh cao 8.849 m trước khi thời tiết bắt đầu xấu đi. Các quan chức Nepal đã hạ thấp các báo cáo về các trường hợp coronavirus trên đỉnh Everest, dường như vì lo ngại việc tạo ra hỗn loạn và lộn xộn trong các trại căn cứ. Theo Taiwan News, sau một năm không có thu nhập từ những người leo núi, Nepal đã háo hức kiếm tiền cho mùa giải năm nay. Tuần trước, Trung Quốc đã hủy bỏ hoạt động leo núi từ đỉnh Everest do lo ngại virus có thể lây lan từ Nepal. Mùa giải leo núi diễn ra trong sự gia tăng nghiêm trọng của các ca nhiễm coronavirus ở Nepal, với số ca nhiễm và tử vong hàng ngày cao kỷ lục. Hôm thứ Sáu 28 tháng 5, Nepal báo cáo 6.951 trường hợp mới được xác nhận và 96 trường hợp tử vong, nâng tổng số của quốc gia kể từ khi đại dịch bắt đầu lên hơn 549.111 trường hợp nhiễm COVID-19 và 7.047 trường hợp tử vong. Kể từ khi Everest lần đầu tiên được chinh phục vào ngày 29 tháng 5 năm 1953, hàng nghìn người đã leo lên đỉnh núi và thực hiện điều đó nhiều lần. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 31 tháng 5 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Mai xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý khán giả.